Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với ngày thứ 5 trong hành trình một vòng Hà Giang của mình. Hiện tại mình đang rời khỏi thị trấn Mèo Vạc các bạn ạ, để đi về thành phố Hà Giang. Nhưng hôm nay mình sẽ đi một cung đường hoàn toàn mới mẻ, không quay lại đường cũ nữa. Như thế mới gọi là một vòng Hà Giang các bạn, đúng một vòng tròn. Vậy hôm nay chúng ta sẽ đi cung đường gì? Thì các bạn hãy đồng hành cùng với mình nhé. Cung đường hôm nay chúng ta trải nghiệm là một trong những cung đường khá mới mẻ. Nó có thể là khá quen thuộc với các dân phượt trong một vài năm gần đây, nhưng với nhiều người thì nó vẫn còn khá là mới mẻ. Như mình đã từng nói thì mỗi một cung đường nó không chỉ đơn giản là một cái mạch giao thông, mà bên dưới nó đôi khi còn lưu giữ đến rất nhiều những cái trầm tích của thời gian và lịch sử. Đây, đoạn này các bạn thấy dân phượt xe máy rất là đông, và các tour xe máy cho người nước ngoài rất đông luôn. Thì mỗi con đường nó đều mang trên mình nó những cái trầm tích của thời gian và lịch sử. Và nếu như chúng ta chỉ đi lướt qua thôi thì có thể là chưa cảm nhận được gì. Nhưng nếu chúng ta đi đủ chậm, đủ lắng và quan sát một chút, tìm hiểu một chút, thì có thể là con đường đó sẽ kể cho chúng ta một câu chuyện về lịch sử của cả một vùng đất. Và con đường hôm nay chúng ta đi chính là một trong những con đường như vậy các bạn. Một con đường mà hiện còn khá là hoang sơ, vắng vẻ, cũng đi qua những cái vùng núi rất là trùng điệp của Hà Giang. Thì hôm nay chúng ta hãy cùng trải nghiệm con đường này nhé. Một con đường mà nó có thể nói nó là con đường cổ, con đường lịch sử ở nơi đây. Đó, các bạn nhìn thấy không? Chúng ta đang bắt đầu ra khỏi thị trấn Mèo Vạc và bắt đầu bước vào những cái đoạn đường rất là hùng vĩ qua các dãy núi. Ngay đầu Mèo Vạc chúng ta đã có ngay những cái con dốc chữ M, những khúc cua chữ M liên tục. Đấy, các bạn thấy không? Và núi non cực kỳ hùng vĩ, rất đẹp. Đoạn đường này thì nhìn là biết là mới được cải tạo, nên là mặt đường khá là đẹp và rộng. Thì không biết là suốt tuyến đường này thì có được như thế này hay không. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng trải nghiệm. Đó, lại một cái cua tay áo nữa các bạn. Từ nãy đến giờ nó vắt vẻo chữ M rích rắc để chúng ta vượt lên một cái dãy núi. Như mình đã nói ấy, thì địa hình đặc thù ở Hà Giang thì luôn là các thị trấn hoặc các vùng bằng phẳng là nằm trong những cái thung lũng của các dãy núi. Cho nên là muốn kết nối giữa các cái điểm đó thì thường là sẽ phải đi vượt qua những dãy núi. Chính vì vậy mà con đường nó rất là treo leo và hiểm trở. Đây, ngay
ngay điểm này có một cái bãi này mình có thể đứng nhìn toàn bộ thị trấn Mèo Vạc các bạn nhé. Chúng ta hãy cùng ngắm toàn cảnh thị trấn Mèo Vạc một lần trước khi tiếp tục trên con đường gọi là con đường cổ. Còn tại sao mình gọi nó là con đường cổ thì các bạn hãy hành trình cùng mình để chúng ta cùng khám phá, cùng tìm hiểu về lịch sử của vùng đất này. Đó, toàn bộ thị trấn Mèo Vạc. Trước đây thì mình đi thì thị trấn Mèo Vạc đứng từ điểm này ngắm nó đẹp hơn, nó hoang sơ hơn. Thì mình sẽ cố gắng tìm lại cái ảnh đó xem còn không. Đó, xa xa phía trước có một cái bản nó ở lưng chừng vách núi các bạn. Đó, để chúng ta tiếp tục hành trình các bạn nhé. Với ngay những đoạn đầu mà chúng ta đã gặp liên tục những khúc cua tay áo rồi. Mèo Vạc thì vẫn là nằm trong vùng lõi của cao nguyên đá Đồng Văn các bạn ạ. Cao nguyên địa chất Đồng Văn. Đó, các bạn nhìn thấy toàn đá là đá thôi. Ngày xưa thì khi mà chưa có cái quốc lộ 4C con đường hạnh phúc thì cái đường kết nối lên Đồng Văn, lên khu vực cao nguyên đá này nó khác các bạn. Chính vì vậy mà thời đó thị trấn Mèo Vạc là một trong những trung tâm trung chuyển rất là lớn của cao nguyên đá để kết nối cửa ngõ để vào cao nguyên đá. Và cái nơi trung chuyển kết nối với các cái nguồn nhu yếu phẩm từ đồng bằng đưa lên, từ vùng xuôi đưa lên. Đó, những đoàn dân phượt xe máy các bạn. Đường này thì chỉ có dân phượt xe máy đi thôi, và các tour xe máy cho người nước ngoài. Cũng chương trình của họ cũng là một vòng Hà Giang các bạn. Đó, các bạn thấy không? Đoạn đường này thì rất là đẹp rồi, các bạn nhìn thấy. Còn không biết là suốt tuyến đường thì nó sẽ như thế nào. Cung đường này thì chúng ta sẽ đi theo một cái lộ trình
của giao thương từ ngày xưa. Đó là mèo vạc, Đường Thượng Du Già và Minh Ngọc Hà Giang. Đó. Như các bạn biết đấy thì quốc lộ 4C mới được xây dựng từ những năm thập niên 60, từ năm 59. Năm 59 bắt đầu khởi công, năm 1959 bắt đầu khởi công. Và đến tận năm 1965 thì mới hoàn thành, mới khánh thành. Như vậy là nó mới có cách đây cũng không quá xa. Nhưng các cộng đồng ở nơi đây thì họ đã tồn tại hàng trăm năm rồi các bạn. Vậy thì trước đây người ta di chuyển kết nối như thế nào? Thì đấy chính là cái điều mà khiến mình cũng rất là tò mò và cũng rất muốn tìm hiểu. Chính vì vậy mà mình mới muốn đi con đường này. Đoạn này có vẻ mới được cải tạo. Các bạn nhìn vách đá là được khoét sâu hơn vào nên nó còn khá mới. Có thể là được hạ cả cốt nữa. Trước đây có thể nó còn treo leo hơn. Các bạn nhìn thấy không? Cung đường nó cũng hùng vĩ và hoành tráng, đâu kém gì con đường Hạnh Phúc kia đâu, đúng không? Con đường quốc lộ 4C kia đâu. Đó, toàn núi đá là núi đá thôi các bạn. Núi non trùng điệp, các bản làng thưa thớt các bạn. Lúc nãy chúng ta lên một con đèo thì bây giờ chúng ta đang xuống một thung lũng. Đó là những cái đặc thù rất Hà Giang các bạn ạ. Đây là có vẻ chúng ta đang đi qua một cái xã. Đi qua một cái xã các bạn. Sủng Trà. Mình vừa phải đọc cái biển ở chỗ cái trường nữa. Đây là một cái trường nữa này. Cái trường tiểu học ấy. Xã Sủng Trà đấy các bạn thấy không? Đi chạy qua một cái, vượt qua một cái dãy núi cũng khá là dài thì mới từ Mèo Vạc đến một cái trung tâm dân cư như thế này. Đấy. Cái chỗ này thì vẫn thuộc địa phận Mèo Vạc các bạn nhé.
những con đường treo leo quanh co thì men theo các cái triền núi. Địa phận xã Sủng Máng các bạn. Ở đây có vẻ các xã đều có tên Sủng. Xã Sủng Máng. Khả năng là cái video hôm nay sẽ khá dài các bạn nhé, nên là hy vọng các bạn sẽ đủ kiên nhẫn để xem đến hết video. Vì con đường này là con đường khá là mới mẻ và cũng khá là hay ho, cho nên là mình cũng muốn là quay chi tiết nhất có thể cái cung đường này để chia sẻ đến với mọi người. Con đường này theo như mình tìm hiểu thì vẫn còn khá hoang sơ, cho nên là mình rất muốn là chia sẻ chi tiết nhất có thể đến cho mọi người, để có thể người xem có thể hình dung được con đường nó như thế nào. Đây là trung tâm xã Sủng Máng các bạn nhé. Các bạn nhìn xa xa, núi non trùng điệp, nhấp nhô. Đó, những con đường men theo các vách đá. Và đấy các bạn, từ nãy các bạn có để ý không? Chúng ta đi cũng tương đối rồi mà gần như không có xe ô tô vậy, chủ yếu toàn xe máy thôi. Gần như chưa gặp cái xe ô tô nào nữa. Nếu mình nhớ không nhầm là chưa gặp cái xe ô tô nào. Con đường này cũng rất hay và rất đáng để trải nghiệm với những ai mà thích lái xe, thích trải nghiệm cung đường như mình. Đây có vẻ chúng ta đang vào một cái trung tâm nào đấy nữa. Con đường vừa rồi rẽ đi là về Yên Minh các bạn nhé. Đây là địa phận Lũng Phìn các bạn nhé. Lũng Phìn chứ không phải Lũng Phình đâu ạ. Lũng Phình lại nhầm đến tận
nơi khác. Lũng Phìn. Đó, chúng ta lại xuống một con đèo qua một cái hẻm núi các bạn thấy không? Cứ mỗi một cái trung tâm cư dân nó nằm ở một thung lũng và được bao quanh bởi các dãy núi. Một địa hình rất khắc nghiệt nếu mà tính về thời ngày xưa. Xã Lũng Phìn. Đó, đến đây thì các bạn thấy cái mặt đường không còn đẹp như ở đầu kia nữa rồi, nhỏ hơn và mặt đường rất là cũ dù nó không quá xấu. Đây có một cái khu chợ này, chợ Lũng Phìn. Chợ phiên Lũng Phìn cũng là một trong những chợ phiên lâu đời và khá nổi tiếng. Đó, mình đỗ ở đây cho mọi người mỗi hoa quả. Chúng ta lại tiếp tục trên những con đường đá treo leo. Nhìn phía trước thì khả năng chúng ta sẽ lại lên cái con đường phía trên cái vách núi rồi các bạn. Con đường cứ phải đi ngoằn ngoèo rích rắc để men theo các cái sườn núi. Những cái đoạn bằng phẳng nhiều đất như này là hơi hiếm đấy ạ. Đến đoạn này thì lại là đường đẹp này các bạn. Có nghĩa là cái đoạn đường này là làm nó chưa đồng đều. Wow, chỗ này đẹp quá các bạn ạ. Con đường chỗ này quá hùng vĩ. Bên dưới là một cái thung lũng này các bạn. Núi non chập trùng. Buổi sáng ra thì sương vẫn còn che mờ trên các đỉnh núi. Đá tai mèo lởm chởm các bạn. Sườn núi đá lởm chởm. Đủ thấy cái địa hình nơi đây rất khắc nghiệt. Đấy, con đường chênh vênh vắt qua một cái sườn dãy núi đá các bạn. Một bên là vực.
Đó, các bạn nhìn thấy không? Dân xe máy rất nhiều, những ô tô thì gần như không thấy. Nên con đường này khá là thú vị để trải nghiệm các bạn. Nó không quá đông xe thì sẽ giúp ta thư thả mà có thể cảm nhận được cái không gian, cái cảnh quan của con đường. Và nó cũng đủ để chúng ta lắng để cảm nhận, để tìm hiểu và thêm về cái lịch sử của vùng đất nơi đây gắn liền với cái con đường này. Sự phát triển của xã hội loài người nói chung thì nó đều gắn liền với các con đường các bạn. Vì sự giao thương chính là cái động lực cho xã hội con người phát triển. Và sự chuyển biến, sự biến đổi, sự vận động của một cộng đồng hay một xã hội thì nó đều gắn liền với các con đường. Nên mỗi con đường nó đều có những cái câu chuyện của riêng nó các bạn. Wow, chỗ này núi non trùng điệp chưa các bạn? Đôi khi một con đường mở ra nó không chỉ là việc đi lại mà nó có thể làm thay đổi cả một vùng đất, thay đổi cuộc sống, thay đổi nếp sống, thậm chí thay đổi cả ảnh hưởng cả đến văn hóa của cả một vùng đất luôn các bạn. Mình nói đơn giản như những tập trước mình đã nói là khu vực Đồng Văn, phố cổ Đồng Văn đúng không? Rồi Lũng Cú và những khu vực quanh đấy. Thời xa xưa thì do những cái kết nối đường xá nó chưa thuận tiện như bây giờ, cho nên việc kết nối với đồng bằng sông Hồng nó gần như là không có, vì nó quá xa xôi và hiểm trở. Nhưng cái sự kết nối tự nhiên cả về bản sắc văn hóa lẫn kết nối về cái đường xá tự nhiên thì nó lại gần với Vân Nam Trung Quốc hơn. Thì từ đấy nó lại định hình nên những cái nếp sống, những cái sự giao thương. Và phố cổ Đồng Văn được hình thành trong cái quá trình đấy, đó là một cái minh chứng về cái định hình văn hóa của một vùng đất do ảnh hưởng của giao thương và các con đường. Những cái nhà phố cổ, những cái nhà cổ còn ở Đồng Văn thì chúng ta nhìn vào sẽ thấy nó mang nhiều cái ảnh hưởng của nét văn hóa Hoa Nam, tức là của miền Nam Trung Quốc, của miền Nam Trung Hoa nhiều hơn, là vì họ kết nối với Vân Nam quá nhiều để giao thương trao đổi các nhu yếu phẩm. Nhưng đến năm 59 thì Việt Nam mình mở con đường Hạnh Phúc, quốc lộ 4C, kết nối thẳng lên đến phố cổ Đồng Văn, trung tâm Đồng Văn. Nó phá vỡ đi cái sự độc tôn của cái tuyến giao thương với Vân Nam, và nó giúp cho cái vùng Đồng Văn các thứ được kết nối nhanh hơn với đồng bằng sông Hồng. Chính vì vậy mà nó làm thay đổi rất nhiều cái nếp sống, cái cách giao thương, cái cách trao đổi, cách buôn bán ở đó. Và nó cũng một phần là mang ý nghĩa địa chính trị chiến lược với chủ quyền của một quốc gia. Nếu chúng ta không phá vỡ đi được cái sự bế tắc về giao thông đó thì Đồng Văn có thể thuộc về Việt Nam trên danh nghĩa, nhưng thực tế nó lại là rất Trung Quốc nếu như chúng ta vẫn để cái kết nối cũ. Đó là cái ý nghĩa rất là ý nghĩa chiến lược
ý nghĩa rất là lớn của cái con đường quốc lộ 4C. Và đấy cũng là một cái minh chứng để cho thấy là một khi một con đường mở ra, nó có thể làm thay đổi hoàn toàn một vùng đất, ảnh hưởng sâu sắc đến nếp sống văn hóa của nơi đó. Các bạn nhìn cung đường chỗ này nó hùng vĩ chưa? Đoạn này quá đẹp, con đường này thực sự còn rất hoang sơ và rất đẹp các bạn. Từ nãy đến giờ chúng ta trải nghiệm thì thấy độ đẹp và độ hùng vĩ của nó thì không kém gì con đường hạnh phúc đi mạn ra bên kia các bạn, nhưng nó hoang sơ hơn rất nhiều. Các bạn thấy không, đi đây không còn cảnh đông đúc tấp nập của xe cộ của các khách du lịch nữa. Đó, đây là một trong những cái điểm ngồi nghỉ ngơi và ngắm cảnh. Đi trên đường này chúng ta sẽ thấy nó thư thái hơn, chúng ta cảm nhận được mình hòa nhập hơn được vào thiên nhiên, vì không phải căng thẳng để xử lý các tình huống giao thông quá chật chội. Đó, các bạn nhìn thấy những con đường rất hà giang, ngoằn ngoèo uốn lượn, gấp khúc, núi non trùng điệp. Đó, những khúc cua tay áo đặc trưng chưa các bạn? Phải quay ở những cái góc quay như thế này thì các bạn mới tưởng tượng được, mới thấy được cái sự hiểm trở của những cái con đường, những khúc cua của nó. Đó. Khúc cua chữ M. Còn các bạn nhìn những cái núi toàn đá là đá thôi. Này, đất lẫn đá này, các bạn nhìn ngay bên vệ đường đất lẫn đá này. Còn đây những cái núi trước mặt thì đá lởm chởm. Phong cảnh thì phải nói là rất đẹp. Hôm nay may mắn lại có hửng nắng các bạn, nên là màu sắc rừng núi lên rất đẹp. Quá đẹp đi. Cái quan trọng là nó đẹp nhưng mà nó lại vắng vẻ hoang sơ, nên chúng ta đủ tĩnh tâm để cảm nhận được cái đẹp của nó. Đến đây thì mặt đường vẫn khá đẹp các bạn, vẫn đẹp như cái đoạn đầu. Đó, núi đá các bạn nhìn thấy không? Đúng là ở đây không có gì ngoài đá các bạn. Cho nên cái nét đặc trưng nhất là những cái bức tường xây bằng đá, những cái cổng xây bằng đá. Đó. Đó,
Bây giờ mới thấy một cái xe 15 chỗ các bạn. Quá đẹp các bạn. Từ nãy giờ mình đi gọi là quay liên tục, bấm máy liên tục, cho nên là mình mới sợ là video sẽ rất dài, vì không có cảnh nào muốn bỏ qua cả các bạn. Đó, những cái đội phượt xe máy này, đấy là đội mà tour xe máy cho người nước ngoài đấy nhé các bạn nhé. Họ lại đi ngược lại, đi từ Hà Giang qua đường này rồi vòng về đường kia. Đường này dân phượt hay quen gọi là đường Du Già các bạn, vì nó đi qua xã Du Già, Yên Minh, Hà Giang. Tức là chúng ta đi trên quốc lộ 4C kia thì là đi ở mặt kia của Yên Minh, còn đi cái này là đi ở mặt này, tức là đi mặt trước và sau lưng, cái kiểu thế. Dọc đường thì cũng có khá nhiều cây gạo các bạn, nhưng mà có cây có hoa, có cây thì không. Cái cung đường Hạnh Phúc kia khi mở thì cái đoạn gọi khó khăn nhất và thách thức nhất chính là đi qua đèo Mã Pí Lèng các bạn. Đó là nơi mà vách núi dựng gần như là dựng đứng và đá lởm chởm. Ngày xưa thì nó chỉ có những cái đường mòn treo leo ở lưng chừng núi thôi. Đường mòn có khi chỉ kiểu như là đặt vừa những cái bàn chân, trèo qua những cái mỏm đá kiểu thế. Cái trước kia có một cái nhà máy thì có cái đường ống nó lên tận đỉnh đồi ấy. Ngày xưa kết nối giữa Mèo Vạc và Đồng Văn ấy, thì thường chắc là phải đi vòng vèo qua các thung lũng, vòng vèo các thung lũng, các triền núi. Tức là những cái lối mòn thì nó hình thành dựa trên cái việc người ta tìm những cái nơi dễ đi nhất, và dần dần đi nhiều thì nó thành lối mòn. Vì lúc ấy không có phương tiện gì để mở đường cả, tất cả là chỉ tìm cái lối dễ đi nhất có thể thôi, thì nó tạo lên các cái lối mòn dân sinh mà chỉ có thể đi bộ hoặc là dắt ngựa thồ. Ngày xưa chắc trên này mà muốn chở đồ đi ấy, thì chỉ có thồ bằng ngựa thôi. Chính vì vậy nên mới có cái dốc Thẩm Mã các bạn. Dốc Thẩm Mã thời cổ thì nó không phải là như bây giờ chúng ta được nhìn, thì bây giờ đã là hạ cốt tạo thành được quốc lộ để ô tô đi. Ngày xưa nó sẽ là những cái vách núi, vách đá dựng đứng hơn nữa. Chính vì vậy mà mới gọi là Thẩm Mã. Những con ngựa nào qua được đấy thì mới là con ngựa khỏe. Thồ được hàng qua được những cái vách núi như thế thì mới là con ngựa khỏe.
Rồi đây có, ui, đây có mấy cái cây gạo đẹp quá các bạn này, đỏ rực luôn. Đây là khu vực xã Mậu Duệ các bạn. Đây vừa rồi có một cái trường học. Đến đây thì có vẻ đường cũ này, mặt đường có vẻ đường cũ và cũng khá là xóc, không được đẹp. Ở đây là những cái khu nội trú của học sinh này các bạn. Đây là kiểu trường dân tộc nội trú ấy. Đấy, đường rất nhỏ hẹp và khá xấu các bạn. Đó, đoạn này đường rất xấu luôn. Đoạn này chúng ta nhập vào tỉnh lộ 176 các bạn. Mình vừa gặp một cái cặp người nước ngoài trông rất đứng tuổi rồi các bạn, nhưng thuê xe máy tự đi theo con đường này. Khám phá, trải nghiệm. Đó các bạn thấy không? Chúng ta mới tìm hiểu và kể cái câu chuyện về quốc lộ 4C thôi, cũng đã thấy được một cái vùng, một cái mảng lịch sử, của Hà Giang rồi, đúng không? Thế mới thấy được là mỗi con đường nó mang trong mình những trầm tích của lịch sử và thời gian là như vậy. Và các bạn hãy đồng hành cùng mình với cái con đường này, với hành trình này, để chúng ta tìm hiểu tiếp con đường Mèo Vạc, đường Thượng, Su Già, Hà Giang này, nó có lịch sử như thế nào. Đoạn này các bạn thấy không? Đường rất nhỏ, rất hẹp và khá xấu, gần giống với, nó giống với cái đường quốc lộ 279 mà năm ngoái mình đi. Đây là tỉnh lộ mà, chứ nó không phải là quốc lộ. Đó, rất nhiều cây gạo dọc đường các bạn nhé. Thỉnh thoảng gặp rất nhiều cây gạo, nhưng có cây có hoa, có cây thì không có hoa. Đó, mấy cây này đỏ rực luôn này.
chỗ này gạo rất nhiều các cây gạo, cây hoa gạo. Đó, chỗ này đường rất là xấu luôn. Chỗ này phong cảnh thì không có gì, nhưng mình vẫn muốn chia sẻ để các bạn thấy được cái điều kiện đường xá của cái cung đường này nó như thế nào. Chỗ đoạn này mặt đường rất là nát luôn. Rất ít xe, thỉnh thoảng mới gặp một xe. Nói chung là các tour bình thường ấy, mà tour đi Hà Giang gọi là phổ thông bình thường ấy, thì sẽ không đi đường này các bạn, sẽ không có trong chương trình. Các tour Hà Giang thì sẽ đi theo đường kia qua Quản Bạ, Yên Minh, Lũng Cú, Đồng Văn và Nho Quế, Mèo Vạc là quay đầu. Thậm chí như hôm qua mình nghỉ ở Mèo Vạc thì cũng gần như là không có khách mấy, là vì có thể là đầu tuần thứ hai mọi người vừa mới đi làm đầu năm, cho nên là không có khách du lịch. Nhưng mà Mèo Vạc thì thường nó chỉ là cái điểm mà nghỉ chân, điểm dừng, chứ nó cũng không hẳn là điểm tham quan các bạn. Kiểu như trên các cái hành trình đường núi này thì chúng ta sẽ phải tìm đến những cái thị trấn, thị xã như thế thì mới có điểm nghỉ ngơi ăn uống. Đó, những con đường rất là hẻo lánh các bạn, rất là vắng vẻ. Đó, những tour xe máy này các bạn này, tour xe máy cho người nước ngoài đấy, một vòng Hà Giang đấy. Cho nên là anh em chạy xe máy trên này thì mấy năm nay có được những cái tour nước ngoài này thì cũng khá là hay, có thêm công việc, có thêm thu nhập. Đó. Này thấy nhiều trà lắm các bạn, thấy nhiều cây trà lắm. Thấy có cái biển kia là đặc sản trà san tuyết, Sa Lì. Chỗ này cũng cua rất là ngoắt ngoéo các bạn, cua gắt liên tục, dốc gắt cực kỳ luôn. Wow, đây có cái điểm nghỉ ngơi đẹp quá. Mình dừng lại đây cho mọi người nghỉ ngơi tí.
ngồi hít thở ngắm cảnh không khí trong lành một chút. Đó, các bạn thấy đây có một cái cây nó nghiêng trông rất là hay này, cây nghiêng rất là đẹp luôn. Chúng ta nhìn xuống cái thung lũng phía dưới. Ở khu vực này xung quanh trồng khá nhiều những cây trà các bạn ạ. Ngày hôm nay thì chúng ta cứ thong dong đi từ giờ đến chiều về đến thành phố Hà Giang là được các bạn. Chiều muộn về đến thành phố Hà Giang là được thôi. Hôm nay cũng là một hành trình khá dài. Hôm qua cũng thế. Và hôm nay cũng là một hành trình khá dài các bạn. Nhưng mà hôm nay là hành trình lang thang. Trải nghiệm cung đường. Đó, các bạn nhìn thấy đường ở đoạn này khá là hẹp và xấu. Được cái khung cảnh thì rất là hoang sơ. Điều đường này khá là thưa dân các bạn. Vào chỗ đoạn này nó còn kiểu như sạt lở này, xong người ta dọn đi nó vẫn còn đất đá lổn nhổn. Này mà trời mưa thì khá là lầy đấy. Đoạn này đường cực kỳ xấu luôn. Đây chúng ta cũng gần đến địa phận của Du Già rồi. Xã Du Già các bạn. Xã Du Già, Yên Minh, Hà Giang. Còn bây giờ sau khi sát nhập thì không biết là cái gì thì mình cũng không biết. Nhưng mình xin đọc theo cái địa danh cũ để cho nó dễ. Chỗ này như một cái bẫy luôn các bạn. Này mà đi đêm là nguy hiểm lắm này. Đi đêm mà gặp cái chỗ đường nó xấu như này, nó mấp mô này thì dễ bị làm cái bốp sập xuống này, nảy tâng tâng. Thế cho nên là mình vẫn nói là đi đường núi này thì các bạn cứ ngày chạy đêm nghỉ. Nó vừa khỏe, vừa đúng đồng hồ sinh học và lại an toàn. Đừng ham hố chạy đêm các bạn nhé. Còn có thể có nhiều bạn bảo nhỡ vội. Nếu mà vội thì nó là cái xác suất thôi. Nhưng mà mình nên lên cái lịch làm sao để đừng có bị vội như thế. Trừ khi những cái việc mà nó đột xuất, nó bất ngờ thì mình không nói trước được. Nhưng mà bình thường thì mình nên tính một cái lịch làm sao để đừng phải chạy đêm.
Chạy đêm đường này thực sự là rất nguy hiểm các bạn nhìn thì biết, không có vạch kẻ đường, và ở cái lưng chừng núi cao này thì nguy cơ sương mù nữa cũng rất là cao. Thì vậy thì đêm đen như thế, không có đèn đường thì sương mù bạn đi thế nào? Rất nguy hiểm. Cái chuyện mà xuống rãnh hay lao xuống vực kia thì khó nói, khi mà cái tầm nhìn bạn không nhìn thấy cái gì cả, không xác định được đâu là đường, đâu là hướng rẽ, đâu là đoạn cong, đúng không? Cho nên là cái đi đêm là cực kỳ nguy hiểm. Đây, chúng ta chớm vào với địa phận Du Già rồi này. Đây có một cái rừng thông. Những nơi mà có thông mọc nhiều này chứng tỏ là cái thời tiết khí hậu khá là lạnh đấy. Cho nên là đêm hôm thì kiểu sương mù kiểu gì cũng rất là nhiều. Rất còn hoang sơ, còn nhiều rừng thông các bạn. Không biết là với cái xu hướng như bây giờ thì liệu vài năm nữa thì khu vực này có phát triển du lịch nóng hơn hay không? Thì nếu nóng hơn thì có thể những cái đồi núi như này cũng sẽ bị tác động, bởi vì lúc ấy cái nhu cầu xây các cơ sở nghỉ, nhà hàng sẽ nhiều hơn. Núi non trùng điệp các bạn nhìn kìa. Chúng ta đang đổ đèo. Đó, đổ đèo để vào một cái vùng thung lũng, nó một khu dân cư. Mỗi lần chúng ta muốn vào một khu dân cư, chúng ta phải lại có một con đèo. Đó, khung cảnh rất đẹp các bạn ạ. Những con đường lắt léo này, đấy, như dải lụa ấy, vắt qua các triền núi. Nhưng mà ở đây các bạn thấy không, đường rất nhỏ, không còn đẹp đường hai làn như cái đoạn đầu nữa rồi. Đó, có một đội người nước ngoài họ đi xe đạp. Đi xe đạp những đường đèo này thì nói chung là khá vất vả các bạn. Wow, đằng trước đẹp không? Đồi núi nhấp nhô. Ta đang xuống một cái thung lũng.
Chúng ta đang hạ dần độ cao. Nguyên tắc của các đường núi thì chúng ta đi hạ dần đúng không? Tìm cái lối thoai thoải nhất có thể để tạo nên những con đường. Chính vì vậy mà sẽ có những con đèo rất là dài. Chỗ này núi đá hiểm trở, các bạn nhìn thấy không? Toàn đá là đá này. Đó, chúng ta đang đi trên một con đường giao thông cổ. Đó, các bạn nhìn này, di tích của những cái thành, nó có một cái di tích tường thành này, tường thành từ thời Pháp. Như vậy có thể nó là một cái điểm mà kiểu một cái cổng kiểm soát, và cũng là một cái bức tường thành kiểu phòng thủ. Wow, cái thung lũng đẹp quá các bạn kìa, núi non trùng điệp, con đường vắt vẻo. Có những di tích của người Pháp thì điều đó chứng tỏ con đường này có từ rất lâu rồi các bạn. Vì khi người Pháp họ vào Việt Nam ấy thì họ cũng mở đường để tạo cái kết nối thuận tiện cho việc cai quản khai thác, và họ thường sẽ mở dựa trên những cái tuyến giao thông bản địa đã có sẵn. Giống như cái quốc lộ 1 của mình, trước là con đường Cái Quan, dù nó không phải hiện đại, nó vẫn là đường đất những thứ, nhưng mà nó rộng, nó là con đường rộng nhất thẳng nhất, chạy một mạch từ Nam vào Bắc. Sau đó người Pháp mới nâng cấp lên để thành những con đường cơ giới, hoặc là tuyến quốc lộ 3, cũng là những con đường có từ ngày xưa và được người Pháp nâng cấp lên. Chính vì sao mà mình gọi con đường mà chúng ta hôm nay trải nghiệm là con đường cổ là vì vậy. Và nó sẽ còn khá nhiều điều thú vị phía trước để chúng ta khám phá. Hôm nay chúng ta sẽ cùng trải nghiệm hết con đường này để xem nó kể cho chúng ta câu chuyện gì về vùng đất này nhé. Wow, núi non đẹp quá các bạn. Nhìn toàn đá là đá. Tất nhiên với khách du lịch như chúng ta thì nhìn nó rất là đẹp, nhưng với những người dân sống nơi đây thì nó lại khá là khắc nghiệt. Đó, đẹp chưa các bạn? Con đường uốn lượn.
Chúng ta vẫn chưa đổ hết con đèo này. Một con đèo rất là dài các bạn. Wow, phải nói con đường này đẹp thật các bạn. Đúng là xứng đáng để chúng ta trải nghiệm thật. Rất đẹp, rất đẹp. Trước mặt chúng ta có một cái điểm, một phế tích của đồn binh Pháp các bạn. Rồi, chúng ta sẽ dừng lại đây để tham quan tìm hiểu nhé. Và chỗ này cảnh cũng rất đẹp luôn. Đây là một cái gọi là khu đồn Pháp cũ. Đó, phong cảnh rất đẹp các bạn. Con đường chữ S kìa. Giữa một cái thung lũng, xung quanh là núi, đây một cái thung lũng. Theo như mình cảm nhận thì đây nó không chỉ là một cái đồn bốt nhỏ đâu, nó là một đồn bốt khá lớn đấy các bạn. Một đồn bốt quy mô đấy, khả năng là nó kết hợp cùng với cái đoạn cổng tường thành lúc nãy chúng ta đi qua. Thì cái đoạn cổng tường thành kia sẽ là chốt tiền tiêu, còn đây sẽ là cái khu đồn chính của quân Pháp đóng ở đây. Những cái lỗ kia, lỗ châu mai kìa. Thì nó chứng tỏ một điều. Đây là một cái đồn binh rộng đấy. Chứng tỏ một điều mà mình đã nói từ đầu video là con đường này là con đường huyết mạch cổ từ ngày xưa. Vì người Pháp họ chỉ đặt những cái đồn bốt trên những cái tuyến giao thông huyết mạch quan trọng, cần kiểm soát thôi. Nó view rất đẹp, núi đá lởm chởm, phóng tầm mắt ra các bạn. Tất cả các cái tường này đều xây bằng đá này. Đây có thể là có những cái sự đây, cái phần này là sự sửa chữa, gọi là phục dựng lại rồi. Có những cái chỗ phục dựng lại. Đó, các bạn nhìn phong cảnh phía dưới đẹp không? Rất đẹp luôn. Ui, con ơi, đi xuống, cô nhìn cô zoom. Rất đẹp các bạn. Chỗ này nếu mà bạn nào thích chụp ảnh thì có thể ở đây đến vài tiếng đồng hồ. Không thiếu gì những góc chụp đẹp. Và có những cái phế tích tường này thì tha hồ chỗ để thay đồ, thay trang phục. Đó, các bạn thấy không? Đây cũng là một tuyến mà cũng đáng để đi trong hành trình Hà Giang, đúng không?
Hello, xin chào. Đó. Sau khi chúng ta thăm phế tích của một đồn binh Pháp xong, ta tiếp tục lên đường. Các bạn nhìn phía trước, dãy núi đá Hà Giang trùng điệp. Và đấy, như chúng ta vừa tham quan thì sẽ thấy được là một đồn binh Pháp đặt ở đây, thì có điều đó có nghĩa là con đường này là con đường huyết mạch ngày xưa, một trong những con đường huyết mạch ngày xưa. Và con đường này nó đã từng là một cái tuyến giao thương bản địa cổ. Ngày xưa đấy, như mình nói, thì chưa có những cái tuyến kết nối như quốc lộ 4C kia, thì cái tuyến mà kết nối từ Đồng Bằng lên đến cao nguyên đá Đồng Văn này duy nhất, và là con đường chính, con đường lớn, chính là quốc lộ 34 bây giờ các bạn. Con đường đi theo bờ sông Gâm đấy, đi lên đến Bảo Lạc, Cao Bằng, và quay ngược vào Mèo Vạc. Nó là con đường duy nhất ngày xưa có thể là con đường gọi là con đường cái quan luôn đấy. Là vì đi theo bờ sông là cái địa hình bằng phẳng dễ đi nhất, dễ tạo thành đường nhất đấy. Còn lại thì như địa hình ở Hà Giang này thì các bạn thấy nó là những núi đá hiểm trở, các thung lũng nằm trong các cái vách núi, cho nên là để đi được nó rất là khó khăn. Thì con đường chính là như thế, nhưng mà nó lại đi xa các bạn. Nó lại đi bị vòng lên tận sang đến phần đầu của đất Cao Bằng rồi mới vòng lại Mèo Vạc. Chính vì vậy mà nó mới, cái nhu cầu phát sinh nó mới tạo nên là cái con đường mà chúng ta đang đi đây. Con đường chúng ta đang đi nó không phải là con đường cái quan lớn, không phải con đường thuận tiện, nhưng nó lại là con đường ngắn nhất theo cái khoảng cách địa lý từ Hà Giang để đến Mèo Vạc. Và ngày xưa nó chỉ là những cái đường mòn thôi các bạn.
Đường mòn người ta đi bộ và ngựa thồ để thồ hàng, thồ muối, thậm chí là thồ thuốc phiện, trao đổi hàng hóa từ cao nguyên đá xuống dưới xuôi và ngược lại. Và chính vì vậy mà cái Du Già Đường Thượng, cái chỗ chúng ta vừa thăm, cái chỗ đồn Pháp thì chính là khu Đường Thượng, Lùng Phìn. Đó là những cái địa danh rất là quen thuộc của cái tuyến giao thương cổ ngày xưa qua cái con đường mà chúng ta đang đi đây. Những cái đoàn ngựa thồ hàng hóa thì sau khi những cái chặng đường vượt qua những cái vách núi, vách đá treo leo hiểm trở, đi qua những cái lối mòn cực kỳ là treo leo hiểm trở, thì đến những cái điểm dân cư như thế, những cái điểm trung tâm như thế thì nghỉ ngơi đồng thời có thể trao đổi hàng hóa. Nó giống như là cái xe mà chở hàng bây giờ thì họ cứ giao ở các điểm ấy, kiểu thế. Thì mỗi một cộng đồng dân cư thì đều có những cái nhu cầu, ví dụ là về muối. Vùng cao này thì bắt buộc phải nhập muối từ dưới xuôi, đúng không? Muối và những cái nhu yếu phẩm khác. Đồng thời cũng muốn trao đổi bán bớt những cái mà mình sản xuất được đi, ví dụ như là những cái đồ lâm sản, măng này, nấm hương chẳng hạn thế. Rồi ngày xưa thì Hà Giang này nổi tiếng với trồng thuốc phiện. Đấy. Thì đấy là cái nhu cầu tất yếu của một cộng đồng, một xã hội rồi. Trao đổi, buôn bán, giao thương. Thì chính vì thế mà nó định hình lên, nó tạo nên cái con đường mà chúng ta đang đi đây. Chính vì vậy mà mình mới nói nó là một con đường cổ. Và chính từ những cái con đường đấy, như chúng ta vừa gọi là ôn lại những cái lịch sử của quốc lộ 4C, của con đường này, thì chúng ta sẽ thấy được đằng sau nó là một câu chuyện về lịch sử của vùng đất Hà Giang này, đúng không các bạn? Ít nhiều nó cũng mang đến cho ta một cái thông tin, những cái mà dựng lên một cái hình ảnh mà ngày xưa người dân nơi đây đã từng sống như thế nào, xã hội cộng đồng nơi đây họ đã từng phát triển ra sao. Đó. Thì chính vì vậy mà mình mới nói là mỗi một con đường nó đều mang trong dưới nó những cái trầm tích của lịch sử về thời gian, là vì thế. Những câu chuyện của một vùng đất. Ngày xưa thì nó chỉ là những lối mòn và những vách đá treo leo để vượt qua được những cái con dốc gần như là dựng đứng. Nó rất là vất vả. Chính vì vậy mà con đường quốc lộ 4C mở ra nó là một cái thành tựu, một cái kỳ tích rất lớn, một cái bước ngoặt cho cái vùng đất Hà Giang này. Và con đường Mèo Vạc, Đường Thượng, Du Già, Hà Giang này bây giờ nó không còn là con đường huyết mạch nữa, nhưng nó vẫn giữ một cái vai trò nhất định trong những cái tuyến giao thông trên vùng cao này. Nó tạo nên cái sự kết nối, nó thuận tiện hơn, nó dày đặc hơn về đường đi. Và bây giờ nó lại trở thành một trong những cung đường du lịch cho dân phượt, dân khám phá cũng rất là hay. Nó giúp cho thu hút thêm những du khách lên với vùng đất cao nguyên đá này.
Đó, các bạn thấy tour cho mọi người nước ngoài đi xe máy rất đông. Thì suốt một cái chặng hành trình như thế này thì họ phải có những cái điểm nghỉ, điểm ăn. Thì như thế cũng đã là ít nhiều cũng tạo nên những cái công ăn việc làm và thu nhập cho một số vùng, một số người dân dọc cái con đường này rồi. Bắt đầu từ những cái đoạn này thì mình thấy là đường bắt đầu xấu rồi, không có đường đẹp nữa. Từ nãy đến giờ chưa thấy có đoạn đường đẹp nào trở lại đúng không? Chúng ta cũng gần vào đến trung tâm xã Du Già. Đó, các bạn nhìn cái vách núi phía trước mặt trên cao dựng đứng này, kiểu vách đá trắng ấy. Trời hôm nay thì cứ nắng mờ mờ này thôi chứ không được nắng trong vắt. Nếu nắng trong vắt thì cây cối sẽ sạch đẹp hơn, cảnh núi rừng sẽ đẹp và hùng vĩ hơn rất nhiều các bạn. Đó, con đường vắt vẻo các bạn nhìn tí phía dưới đang đổ đèo xuống này. Những cái sườn núi phía trước mặt các bạn nhìn nó hùng vĩ không? Đó, những cái con đèo như này mà các bạn bảo ngày xưa đi theo lối mòn thì phải nói là nó bất khuất đến như nào nhỉ? Những đoàn buôn mà vượt qua được những con đường này phải nói là cũng rất là đẳng cấp đấy, rất là kỳ công đấy. Mà con đường hiểm trở thì chắc chắn là cái chuyện không may đôi khi nó vẫn có thể xảy ra. Đó, các bạn nhìn cái vách núi bên kia đẹp không? Lừng lững, rất hùng vĩ. Wow, nhìn con đường nó lao xuống cái sườn núi các bạn nhìn. Trông này, cái sườn núi nó dựng ngược này. Con đường như cái dải chỉ cắt ở trên cái lưng chừng núi. Quá đã, quá hùng vĩ. Đây chính là lý do mình mới nói là video này khả năng là rất dài là vì thế. Thực sự là gần như không biết phải bỏ cảnh nào và chọn cảnh nào. Đó, những cây gạo này các bạn này. Đoạn này có vẻ như là cái đoạn
khá nổi tiếng trên mạng, mọi người hay quay bằng flycam khi mùa hoa gạo nở. Những cây hoa gạo rất là to, nhưng mà đợt này mình đi qua thì không thấy có hoa. Đó. Đúng rồi, chắc cái đoạn này là đoạn khá nổi tiếng trên mạng mà mọi người hay quay về mùa hoa gạo ở Hà Giang. Con đường Du Già. Đấy. Núi non hùng vĩ đẹp quá các bạn, như một bức tranh, như bức tranh thủy mặc. Dưới kia là một cái thung lũng các bạn kìa, rất nhiều, chắc là có những làng bản ở dưới đấy, khả năng là trung tâm Du Già dưới đấy rồi. Mình sắp đến Du Già rồi. Đó, thung lũng rất đẹp các bạn, nhìn từ trên này thung lũng bao giờ cũng rất đẹp, nhìn từ trên cao. Như vậy là trong chuyến Hà Giang này của mình mấy ngày thì mình không bị rét. Thời tiết khá là dễ chịu. Nó vừa vừa thôi. Se man mát chứ không lạnh. Đôi khi buổi trưa thì hơi nóng một tí. Trên cái sườn núi bên tay phải này cũng, trên đấy cũng khá nhiều cây gạo các bạn ạ. Cây hoa gạo ạ. Nói cây gạo không hay là đến lúc mà AI dịch tự động là nó dễ nhầm thành rice, thành lúa lắm. Đôi khi mình quen mồm mình thì nói, người Việt thì nói tắt. Đây chúng ta vào đến trung tâm Du Già đấy các bạn. Nhưng mà với AI dịch tự động thì lại phải rõ ràng. Này, bên tay trái là chợ Du Già các bạn. Nhưng chợ ở những cái vùng như này thì họ chỉ họp một lúc buổi sáng thôi, để gọi là bà con mua đồ ăn thức uống là chính thôi, chứ không họp cả ngày như ở dưới xuôi. Trạm y tế Du Già này. Đó, chợ ở kia thì không họp, ở đây lại có cái chợ cóc này các bạn. Đôi khi nó cũng khá là thú vị. Giờ cũng trưa rồi, mình sẽ tìm một cái quán ăn ở đây để ăn trưa luôn. Cũng rất là tiện khi mà đến đây đúng bữa trưa. Thực ra thì mình cũng căn rồi. Tại vì dọc đường này cũng chỉ có điểm này là có thể có được chỗ ăn thôi. Đây mình thấy có cái quán Hờ Mông đây. Mình vào ăn bữa trưa xong lại đi tiếp các bạn. Bữa cơm bình dân đơn giản thôi.
Đó, sau khi nghỉ ngơi ăn trưa xong thì chúng ta lại tiếp tục lên đường hướng về Hà Giang các bạn nhé, để hoàn thành một vòng Hà Giang. Ta lại tiếp tục khám phá xem cung đường này cảnh quan có còn những gì nữa, và những con dốc con đèo liệu đã đỡ chưa. Đó, đằng trước vẫn là núi non trùng điệp các bạn. Khu này trung tâm Du Già thì có vẻ rất nhiều homestay các bạn. Ở chỗ này nhiều tre quá. Chắc là vùng này thì chủ yếu là homestay cho khách nước ngoài là chính, vì các tour xe máy cho người nước ngoài đi đường này rất nhiều. Đúng là nếu mà không có du lịch những năm gần đây thì mình nghĩ khu vực này sẽ khó có thể phát triển được. Thậm chí là bạn đi qua đây chắc chắn sẽ không có hàng quán đâu, là vì các bạn nhìn thấy nó rất là hẻo lánh. Nhưng cũng may mấy năm nay là du lịch dân phượt với các tour khách nước ngoài đi xe máy đường này khá nhiều. Lúc nãy mình ăn thì cũng có một đoàn khách nước ngoài đi xe máy, họ vào họ ăn và họ đặt trước rồi, thì chứng tỏ là cái quán đấy nó rất là quen với khách tour kiểu đấy rồi. Mà mình ăn thấy cũng khá là ổn, cũng chỉ thịt lợn rang các thứ, những món rất bình dân thôi. Thịt lợn đây thì như mình nói, thịt lợn rất là ngon, mình được dân nuôi ở đây, và quán bán cũng khá ổn, giá cả cũng hợp lý. Tính ra cũng chỉ mấy chục nghìn một người thôi. Thực sự thì những cái tuyến đường vùng núi phía Bắc này còn rất nhiều tuyến đường lịch sử mà mình rất muốn khám phá. Nói chung trong năm nay thì sẽ cố gắng bố trí được để đi nhiều nhất có thể, khám phá những cái cung đường như thế các bạn. Con đường vẫn rất là quanh co các bạn. Uốn lượn. Ở đây thì bắt đầu thấy là các cái đồi núi này có nhiều đất hơn này. Đó, cái khe suối mùa này khá cạn nước. Mùa này là mùa khô của Hà Giang và cũng là mùa khan hiếm nước nhất ở Hà Giang. Như những tập trước thì mình cũng đã nói đấy, trải nghiệm ở Đồng Văn và Mèo Vạc thì mùa này là các trung tâm như thế thì thường là các nhà hàng khách sạn là đều phải mua nước, mua từ xe tét đấy các bạn. Nó sẽ tùy vào thời điểm mà từ 500 đến 700 thậm chí 800 nghìn một xe 4 khối. Đó.
tính ra rất là đắt các bạn. Còn những cái bản mà ở gần núi thì thường là họ sẽ dẫn ống từ trên thượng nguồn của suối về. Đấy, nhưng mà mùa này thì có vẻ Hà Giang suối khá cạn các bạn, nó không như các vùng núi khác. Ngày xưa mình cái năm trước mình đi leo đỉnh Tà Trì Nhù mà leo theo đường từ Sơn La sang đấy, từ Ngọc Chiến Sơn La sang đấy, bản Lập Nghiệp đấy, Lập Ngẹp này đúng hơn. Thì người dân ở trên bản đấy đa số là dẫn bằng cái ống HDPE đen đấy, kéo từ trên suối, chỉ cần có một đầu dìm xuống nước xong chèn đá vào là nước chảy liên tục, thì nó sẽ ép xuống, cộng với dốc nữa từ trên cao xuống, nước chảy liên tục nó ép xuống đến nơi, nước thoải mái tràn trề. Nhưng mà dẫn kiểu đấy thì là nước cứ chảy ngày chảy đêm thôi, không có khóa vòi các bạn. Chảy ngày chảy đêm, chảy đúng kiểu như suối. Và nước rất là trong, rất là mát, có thể uống được luôn. Khu này có vẻ cây cối rừng rậm này các bạn này. Đây có vẻ là rừng còn khá là ấy, rừng kiểu tự nhiên. Có thể rừng cũng là tái sinh thôi, rừng mọc lại thôi, nhưng mà là rừng tự nhiên. Nhìn cây cối nó không đều nhau và nhiều dây leo chằng chịt. Còn rừng trồng thì thường là chỉ một loại cây và nhìn nó đều tăm tắp, nó kiểu như bạch đàn đấy các bạn. Bạch đàn nó còn là quế, hồi. Những cái đoạn này nó khá giống với đoạn ở quốc lộ 279 qua cái khu vực rừng chỗ gì ở chỗ tự nhiên mình quên tên này, cái khu vườn quốc gia chỗ Bắc Cạn này, tự nhiên mình lại quên tên. Cũng là rừng tự nhiên nó rậm rạp như thế. Đi qua đấy nó hoang vắng hơn thế này nhiều. Nếu mà ai chưa xem cái series đấy của mình thì có thể xem lại trong kênh nhé. Ở phía xa xa có một cái bản này. Bản này theo như đây, theo như cái trang phục người ta mặc đây thì là bản người Dao các bạn. Mình đoán thế vì nhìn thấy đúng là cái trang phục người ta mặc. Đấy, từ sáng đến giờ bây giờ mới gặp một chiếc xe con này các bạn. Xe này thì biển hình như biển vàng, là xe chắc chở khách. Trên đằng sau cái nhà bên tay trái này có một cái vườn mận trắng toát các bạn. Chỗ này
rất là hoang sơ các bạn. Đó, những cái đoàn đoàn tour xe máy các bạn thấy không? Mỗi đoàn là thường ít nhất là 5 đến 7 xe, nhiều có khi đến hơn chục xe. Đây, chúng ta đến đỉnh đèo Gió này. Chúng ta đến đỉnh đèo Gió và bắt đầu đổ đèo. Phải đi bên tay trái này và có một con đường vào một cái điểm check-in cà phê gì đấy các bạn. Nhưng mọi người trên xe mình đang say mê ngủ rồi nên không ai muốn xuống. Cơm no rượu say thì căng ra bụng trùng ra mắt. Con đèo này có vẻ rất dài các bạn ạ. Nó dài cũng khá giống với cái chỗ Thung Khe, chỗ Hòa Bình. Cứ xuống dốc liên tục rất là dài. Cái đoạn mà xuống dốc liên tục dài này nên chúng ta nên chú ý để đi số thật hợp lý từ trên đỉnh đấy nhé, để nó đừng tạo cái quán tính quá lớn, đến lúc là không kịp phanh thì nguy hiểm, hoặc là phanh nhiều quá thì cũng nguy hiểm. Kiểu gì cũng phải đỡ phanh, nhưng mà chúng ta chỉ dùng vào hỗ trợ thôi, phanh vừa phải thôi thì nó sẽ không bị cháy phanh. Đấy, như đoạn đường này thì lại rất đẹp các bạn này. Có vạch, có viết, mặt đường nhẵn nhụi, như là mới được, đúng là mới được cải tạo lại. Tức là toàn tuyến này thì mới làm từng đoạn thôi, chưa được toàn tuyến. Con đèo này cũng rất đẹp các bạn ạ. Phong cảnh núi non rất hùng vĩ. Thỉnh thoảng vẫn có những cái chỗ dừng chân nghỉ ngơi. Đây có cái nhà các bạn này, nhìn tường hoàn toàn xây bằng đá luôn này. Đấy, nhìn rất đẹp luôn. Xây bằng đá thì nó hơi mất thời gian vì phải nhặt đá rồi xây cũng phải lựa. Nhưng mà thực sự là nó rất đẹp, nó hợp với cái không gian nơi đây các bạn. Đấy, nếu như làm du lịch vùng cao này thì chính sách du lịch nên tạo nên một cái để khuyến khích mọi người xây bằng những cái vật liệu bản địa như thế, thì nó mang cái bản sắc rất riêng. Mỗi một vùng mà có một bản sắc riêng thì nó sẽ tạo nên cái sức hút du lịch riêng. Chứ còn nếu mà tất cả giống nhau thì đi một điểm là đến điểm sau là sẽ chán, đúng không?
Người ta chỉ làm cầu kỳ khi mà nó gắn với cái lợi ích mà người ta thu được. Nếu như mà cái mặc định trong đầu người ta bảo làm như thế thì sẽ có lợi ích, sẽ kiếm được tiền, thì đương nhiên người ta sẽ làm. Đằng trước có cái núi đẹp không các bạn? Còn nếu mà cái lợi ích du lịch mà nó không gắn liền với những cái đấy thì đương nhiên là nó không có cái động lực để người ta làm. Người ta sẽ là chọn cái nào nó đơn giản và nhanh, rẻ. Đấy. Chính vì vậy mà những cái thời gian trước ấy là những cái phố cổ nhà Trình Tường ở trên Hà Giang như là Phó Bảng hay Đồng Văn là không còn giữ được nhiều, là vì thế. Là vì lúc đó du lịch chưa có phát triển nhiều và nó phát triển cũng bột phát và manh mún. Và đến khi phát triển thì nó không còn giữ được nhiều nữa rồi. Nên cái đấy cũng là cái đáng tiếc. Vì những cái công trình như thế nó vừa là cái nét đặc trưng văn hóa, một cái bản sắc riêng, nó vừa là một cái câu chuyện về lịch sử phát triển của vùng đất này. Đấy. Thì nếu xét về du lịch thì nó chính là cái hồn cốt của du lịch vùng này. Nếu bây giờ mà chính sách du lịch mà hợp lý thì vẫn có thể khôi phục lại được. Mình nghĩ là như thế. Vì du lịch những cái vùng Việt Nam mình thì có một cái ưu điểm, nếu như mà phát triển du lịch chuẩn thì cái đặc thù chúng ta là trải dài từ Bắc vào Nam, cho nên là cái vùng miền nó rất là đa dạng. Từ đó cái bản sắc văn hóa nó cũng rất phong phú và đa dạng. Mỗi nơi nó một phong cách riêng. Và nếu nói về làm du lịch thì chúng ta phải giữ và phát huy lại được những cái bản sắc, cái phong cách đấy, để nó tạo nên một cái nét riêng của mỗi một vùng miền. Thì chúng ta sẽ thấy được rằng là đi du lịch Việt Nam sẽ không bao giờ chán cả. Đấy. Mặc dù bây giờ thì đi cũng rất là thú vị, cảnh sắc chúng ta vẫn rất đẹp, nhưng mà cái bản sắc, cái cảnh thì là một phần, nhưng cái bản sắc nó phải gắn liền với cái câu chuyện ở nơi đấy, thì chúng ta đang bị dần mất đi. Đó. Nó giống như là chúng ta lên núi mà lại thấy nhà cửa nó giống như miền xuôi thì nó không còn cái gì thú vị để chúng ta lên nữa, đúng không? Nó không còn cái sự hấp dẫn lớn nữa. Vì chúng ta đi ra khỏi thành phố là chúng ta muốn tìm một cái nó mới mẻ, một cái nó bản sắc riêng của mỗi một vùng miền. Đấy. Nên tại sao mà khi mà chúng ta sang những cái làng cổ ở Nhật Bản hay là những cái làng cổ ở châu Âu, chúng ta đều suýt xoa là vì thế, là vì họ làm cái đấy rất tốt. Họ giữ lại được gần như nguyên vẹn cái hồn cốt của cái vùng đấy. Cho nên là cái cảnh đẹp thiên nhiên nó lại được hòa quyện với cái vẻ đẹp của bản sắc văn hóa và nếp sống của con người nơi đấy, thì nó lại càng hấp dẫn hơn. Nếu chỉ có thiên nhiên không thì chúng ta sẽ rất nhanh chán. Đó, đoạn này thì đường lại rất xấu. Vừa rồi có một cái cây cầu, họ đang làm một cây cầu mới bên cạnh.
Đoạn này đường sang đang sửa chữa các bạn. Đây có cái cây cầu mới đang làm dở này các bạn, bên tay trái này. Đó, cứ từng đoạn một, thỉnh thoảng có đoạn xấu, xong lại đến đoạn đường đẹp các bạn. Đoạn này thì chắc mới hoàn thiện, còn chưa có vạch kẻ đường này. Đây là thuộc xã Minh Sơn. Đây cũng là cái đoạn đang làm sửa đường. Đây lại một cây cầu nữa đang làm dở này các bạn. Cây cầu mới bên cạnh, cây cầu cũ, hai cây sát nhau luôn, song song. Đó, mình cố gắng giữ những cái đoạn này để các bạn thấy được cái thực trạng của đường xá nữa. Ngoài cái câu chuyện về phong cảnh và lịch sử ra thì những cái trải nghiệm cung đường này thì cần phải mang đến những cái thông tin hữu ích để nhất có thể để cho những ai cần tìm kiếm thông tin để muốn đi con đường này thì sẽ biết được rõ hơn. Đấy. Lại có một cây Petro có dầu 0,001 nha các bạn nhé. Bây giờ dầu 0,001 tìm rất dễ. Đây là xã Minh Ngọc các bạn. Vừa đi qua cái trạm y tế. Như vậy là ta gần ra đến quốc lộ 34 rồi. Ta đến quốc lộ 34 đây rồi. Này, chuẩn bị vào đến thành phố Hà Giang. Dù vào đến gần thành phố rồi nhưng mà các bạn nhìn thấy núi non vẫn rất là trùng điệp. Chúng ta lại đổ một con đèo nữa để đi xuống vùng đồng bằng.
Rồi thì cũng vào đến khu đô thị đây rồi các bạn. Khu đông dân cư rồi, đường bằng phẳng rồi. Các bạn hãy cùng mình xem hôm nay mình sẽ nghỉ ở đâu, ở điểm nào ở Hà Giang này nhé. Nếu bạn nào quan tâm để mà dự sau này mà muốn đi một cung như thế này có thể tham khảo. Đây là trung tâm thành phố Hà Giang đây rồi. Đấy, chúng ta đi qua cầu Yên Biên. Cầu này cũng nhìn là biết là nó từ thời cũng khá là xa xưa rồi. Cái công nghệ cầu rất là cũ rồi. Đây, chúng ta đang đi qua km số 0 bên tay trái đây các bạn này. Hôm nay thì rất là vắng. Các bạn thấy không? Không đông như hôm nọ. Vẫn khá đông nhưng không đông, nhưng nhiều xe máy hơn. Vì đa số các bạn phượt xe máy thì họ hay đi ngày thường. Các bạn hãy cùng mình nhé để xem cái khu mình nghỉ này. Này cách trung tâm thành phố Hà Giang một đoạn các bạn. Khoảng 15 phút chạy xe. Đó. Vì thực sự là mình nghỉ ngơi thôi. Thì về đây nó sẽ yên tĩnh hơn. Và đặc biệt là giá thành sẽ rất hợp lý các bạn. Đây rồi, chúng ta đến rồi. Nào, chúng ta hãy cùng khám phá xem cái phòng nghỉ ở đây nó có ổn không nhé. Đây có cái bể bơi nhưng mà mùa này thì không bơi được. Đó các bạn thấy không? Đúng là cao nguyên đá. Ở đây cũng đầy đá này. Đây bên này cái căn này lại được ưu ái với nhiều hoa hơn này. Căn này được ưu ái nhiều hoa hơn, căn này ít hoa là tí nữa phải trừ bớt tiền nhé. Bên đây nó không có đất ấy.
Đàn chó nó có đuổi theo à, nó nhìn thấy cái này của bố. Căn bản Em có ơi, căn bản có con chó đi cùng. Nó đi qua một cây cầu rất là thơ mộng, vịt bơi ở dưới. Đó, ba cái phòng trước mặt đây là phòng của nhà mình. Chưa đến 400k các bạn ạ, khoảng hơn 300k một đêm thôi. Ở đây giặt à? Ở đây có giặt không? Rau má là nó nối tất cả các cánh lại mà. Không phải cái này không phải đây con mà. phải lông má mua về. Cái đây hay là cũng là bỏ ba lá. Đây là cỏ đồng tiền, đây là cỏ đồng tiền. Cái này ngắt tí có khi trồng được cái cá đấy. Đây cái này Chúng ta hãy vào xem phòng có gì nhé. Đó, khá ổn các bạn ạ. Đó, các bạn thấy phòng ổn không? Phòng rất là hợp lý đúng không? Mà chỉ hơn 300k một đêm thôi. Đấy. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những hành trình tiếp theo. Chúng ta vừa mới kết thúc đúng một vòng Hà Giang. Xin chào.